Việt Nguyễn mến chào anh chị em và các bạn. Mình có một người bạn Israel chia sẻ cách trồng rau này á, nó cực kỳ là hiệu quả luôn. Hiệu quả gấp 10 lần so với mình trồng thông thường. Anh chị mình ở thị thành có thể áp dụng theo cách này, không có chiếm không gian và cũng như là diện tích mà hiệu quả thì cực kỳ là cao. Nếu cô chú anh chị mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn thực hiện cách làm. Hôm nay thì mình sẽ tận dụng hết mấy cái chai nước ngọt Coca-Cola, cái loại mà 1,5 lít á, lột hết mấy cái nhãn mác ra. Tiếp đến là bây giờ anh chị mình sẽ cắt ra làm đôi. Ngay cái phần nhãn mác của cuối cùng á, mình có thể làm cái điểm nhấn ngay đó luôn. Anh chị mình cắt ra. Nếu mà làm đôi á, thì cái phần bên trên nó hơi ngắn. Tiếp đến bây giờ Việt Nguyễn sẽ lấy cái mỏ hàng. Mình sẽ chấm 4 cái lỗ. Bằng cách này á, là mình treo lên nó không chiếm không gian. Rồi nước mà nhiều á, nó sẽ tự tràn ra luôn. Ở bên dưới thì giữ lại cái nắp. Rồi mình sẽ đục cái lỗ, giống như là mình tạo cái hình chữ thập vậy đó. Hoặc là mình có thể đục vài cái lỗ cũng được, từ từ rồi mới bỏ cái nắp này ra nha. Bây giờ mình cứ giữ cái nắp đi. Mấy cái chai Coca thì Việt Nguyễn cũng đã chuẩn bị trước đó rồi. Tiếp theo là bây giờ sẽ cho đất vô. Cái số đất này là đất cũ những cái chậu trước á. Tiếp theo bây giờ mình sẽ cho một ít phân hữu cơ dạng viên vô, khoảng chừng 5-6 viên thôi. Rồi cho một lớp đất phủ lên. Tiếp theo nữa là phân bò, Việt Nguyễn cũng cho vô tiếp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho đất vô tiếp. Với cách này á, cái phân hữu cơ và phân bò á, nó từ từ sẽ hoai đi. Rồi khi sau cái cây nó lớn á, nó sẽ hấp thụ dinh dưỡng từ từ. Anh chị mình cho đất vô á, nhớ là phải ém lại cho nó hơi chặt tí xíu. Tại vì khi sau mình tưới nước vô á, nó sẽ bị xẹp xuống. Thời điểm này mình cứ ém cho nó hơi chặt tí xíu lại là được. Nếu như mà mình có thời gian á, thì anh chị mình cứ trộn cái phần đất và phân này trước đi, rồi sau đó cho nó hoai hết. Rồi lúc đó mình sẽ cho vô từng cái ly nhựa để mình trồng, nó sẽ tốt hơn. Hôm nay thì Việt Nguyễn sẽ trồng cải bạch xanh. Mấy cái cải mà mình lên nó khoảng chừng 4-5 lá vậy nè. Rồi mình sẽ ngắt cái phần đuôi ở bên dưới á, để kích thích cái bộ rễ phát triển nhanh. Rồi anh chị mình trồng vô. Với cách mà mình trồng vô như vậy á, thì khoảng chừng 20 ngày là mình có thể thu hoạch được à. Nhớ là khi cho cây cải vô trồng á, mình phải ém cái phần đất cho nó hơi chặt lại tí xíu, để nó giữ cho cây cải không có bị lung lay. Nếu như cô chú anh chị mình quan tâm cách hạt cải bạch xanh cho đến khi mà mình chuyển ra đất trồng vậy á, thì Việt Nguyễn sẽ chia sẻ video sau nè. Khi mà chuyển cây cải ra trồng như vậy á, thì hàng ngày mình chỉ cần tưới nước thôi, chứ không cần phải bón phân gì đâu nha. Cứ để từ từ cho cây cải nó thích nghi với môi trường mới á, thì lúc đó mình mới bón phân sau. Mấy cây cải trồng vô nhớ là phải để cho nó vững chắc, nó lung lay vậy nè, ém cái phần đất lại cho nó hơi chặt tí xíu. Cải hoặc là rau nó rất ưa ánh nắng trực tiếp, cho nên khi mình trồng xong á, nhớ để cái vị trí có nắng nhiều một chút. Mấy cây cải ở đây là sau khi mà Việt Nguyễn chuyển nó qua một cái chai nhựa trồng như vậy á, đến hôm nay nó được 1 tuần, nó rất là nhanh lớn. Lúc này thì cây cải á, nó cần bổ sung dinh dưỡng. Tiếp theo là bây giờ Việt Nguyễn sẽ sử dụng phân NPK 20-20-15. Anh chị mình sử dụng khoảng chừng 1 muỗng canh thôi nha. Tiếp theo là đạm cá, hoặc là mình có thể sử dụng phân cá dạng viên cũng được. Cho vô cái phần nước này á, khoảng chừng 1 muỗng cà phê thôi. Ở đây là Việt Nguyễn sử dụng cái muỗng canh, cho nên là mình cho nửa muỗng. Cái phần nước trong thau là nó tương đương khoảng như là 7 lít. Để cái bộ rễ phát triển nhanh á,
thì anh chị mình cho thêm một ít thuốc kích rễ vô, khoảng chừng 1 đến 2 giọt thôi. Có một ít thuốc kích rễ cho vô á là vi khuẩn nó sẽ không có sinh sôi trong cái phần nước này. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ trộn đều lên để cho cái phân NPK đó nó tan hết vào trong nước. Nước ở trong thau á, bây giờ cái chỉ số của nó là 300 mấy, gần 400. Cứ mình trồng rau á, chỉ số của nó khoảng chừng 400 là được. Như đây là 391. Nếu anh chị mình không có bút đo vậy thì cứ áp dụng theo cách của Việt Nguyễn, là mình cứ định lượng là bằng muỗng thôi. Sau 1 tuần, bây giờ cái phần rễ nó mọc ở bên dưới nè. Việt Nguyễn tháo cái nắp chai ra luôn. Lúc này đất nó sẽ không có bị rớt xuống ở bên dưới. Như cái nắp này mình chưa tháo, bây giờ mình sẽ tháo ra luôn. Cái phần đất ở trong chai nhựa nó rất là ít, cho nên nó sẽ không bao giờ đủ dinh dưỡng cung cấp cho cây cải nhanh lớn. Bây giờ mình sẽ chế nước vô. Cái nguồn nước này là cái nguồn dinh dưỡng chính để cho cây cải phát triển. Cô chú anh chị mình có thể lấy cái nước này trồng rau thủy canh luôn. Còn đất á, nó chỉ là một cái giá thể thôi, để nó không có chiếm diện tích cũng như là không gian. Bây giờ thì Việt Nguyễn sẽ treo hết mấy cái bình này lên. Bữa mình đục 4 cái lỗ á là để mình máng lên á. Còn 2 cái lỗ bên dưới là nếu như nước nó nhiều quá là nó tự tràn ra luôn. Giờ mình cho nước vô. Nếu như trời mưa là nó dư nước nó sẽ tràn ra. Cho cái cây cải vô. Bằng cách này á là nó sẽ không có chiếm không gian cũng như là diện tích. Nó chỉ có tăng cái chiều cao lên thôi. Càng cao á thì mình lại có nhiều cải để mình dùng nữa. Anh chị mình thấy cách này có tiện lợi không nè? Mà nó phát triển rất là nhanh nha. Mấy cây cải đây là tính từ cái ngày mà Việt Nguyễn cho nó vô cái chai nhựa đó. Đến hôm nay là 20 ngày. Nhìn thấy mê chưa? Nguyên một cái cây tre cao á là cải không thôi. Lá của nó cũng rất là to nha. Không nhỏ đâu. Nó cũng y như là mình trồng ngoài đất vậy đó. Vừa trang trí đẹp, lại có rau sạch để gia đình dùng nữa. Rất là tiện lợi luôn. Không gian lúc nào nó cũng có từng cái mảng xanh hết, rất là đẹp. Hôm bữa trước là Việt Nguyễn lấy cái bình nước ngọt ở bên dưới á, cái mình treo lên. Còn cái trụ này là mấy bữa mình trồng rau muống, mà thu hoạch cái rau muống rồi, cái mình mới chuyển cái cải bạch xanh vô. Trồng bằng cái cách này á, thì anh chị mình chuyển qua chuyển về, nó rất là dễ dàng. Nó không gặp khó khăn gì hết. Từ hôm mà Việt Nguyễn chuyển qua cái ly này á, là nó nhiều nước hơn. Cho nên là tới 3-4 hôm mình mới chăm nước nó vô một lần. Cứ vài ba hôm á, anh chị mình lấy cái bình xịt nè, mình tưới phun sương một lần. Mục đích là để cho cái phần lá nó sạch sẽ, rồi nhìn nó cũng mượt mà đẹp hơn nữa. Nước mà để chăm vô cái ly á, thì anh chị mình cứ pha sẵn trước đi. Rồi 2-3 hôm nước trong ly nó cạn á, thì mình lấy cái nước đó mình chăm vô một lần. Rất là tiện lợi luôn. Cô chú anh chị mình thấy trồng rau theo cách này có hữu ích không nè? Nhớ cho Việt Nguyễn biết nha, bằng cách bình luận bên dưới video. Và video đến đây cũng tạm kết thúc. Xin chào.